Chào mừng các bạn đến với Xoay. Chào mừng các bạn đến với Xoay số thứ 2. Xoay là một chuỗi talk show được tổ chức bởi SAC nhằm thu thập, lắng nghe những ý kiến của sinh viên BUV một cách nhiều chiều, đa chiều để khai thác vào những câu chuyện mà ít người biết, ít người nói, và muốn cho mọi người thấy rằng sinh viên BUV như một khối Rubik có nhiều chiều, nhiều màu sắc, cần phải được khai thác ở rất nhiều góc độ khác nhau. Đến với số Xoay thứ 2 của chúng mình ngày hôm nay là bạn Mạc Chiếu Vĩ, học năm 1/10 IBM. Như anh biết thì Vĩ đã có rất nhiều hoạt động, không chỉ ở BUV mà còn ở bên ngoài. Những hoạt động nó trải dài từ cấp 3 cho đến hiện tại. Và khi mà khá là nhiều hoạt động như vậy, như anh biết là toàn hoạt động lớn cả, không tránh khỏi việc gặp rất nhiều người, rất nhiều thành phần. Có những người mình rất thích, có những người thích là trở thành bạn thân, có những người đã trở thành người yêu. Và anh có thế không? Đương nhiên là như vậy rồi, ai cũng thế. Và tuy nhiên, nếu bây giờ chúng ta tập trung vào những người mình không thích, đã bao giờ nghĩ ghét một ai đó thì nó quá kiêu căng nhỉ? Quá kiêu căng. Bình thường khi mà anh nói đến từ kiêu căng thì anh nghĩ là như thế nào là kiêu căng? Sự kiêu căng như anh định nghĩa là một cái thái độ tỏ ra cho người khác thấy rằng là mình đến họ, mình thế kia, mình hơn người. Trong khi thật sự mình không hơn người. Đó, định nghĩa của anh là kiêu căng. Mình đã gặp ai như vậy chưa? Chắc chắn là rồi, mà anh nghĩ là ai cũng đã gặp những trường hợp như thế, cá nhân như thế. Đối với anh thì đầu tiên là phải nói đến bản thân chính mình. Em cũng đã từng ở trong cái vị trí mà là cái người kiêu căng như vậy, và cũng đã từng gặp rất nhiều người, đặc biệt là ở trường trước đấy, cấp 3, đại học cũng có, ra ngoài cũng có, và khá là nhiều vậy. Cái với anh thì anh đã bao giờ gặp một người lần, và ở đâu cũng nhiều nhất là cấp 3 hay đại học. Thật ra anh gặp những người như vậy nhiều nhất thì cấp 3. Thế thì cái khả năng của mình nó của chính anh nó chưa đi đến đâu cả, nếu không muốn nói là kém. Tuy nhiên thì việc mình biết sẽ hơn những người mà không biết. Đó. Và khi mà mình biết một chút rồi thì những người mà chẳng biết gì cả hoặc là biết rất ít nói về cái mà mình đã biết rồi thì cảm thấy nó ưa ngay lắm. Và cảm thấy rằng là nó nói gì. Bên kia là có sinh nhật. Vậy thì ở trường đại học thì sao? Anh có bao giờ phải làm việc với ai? Không nhắc đến một cá nhân nào. Với SAC thì sao? SAC thì đối với mình tuy là chúng mình có những mâu thuẫn nhất định, thì trong 7 người làm việc với nhau, kể 2 người làm việc với nhau thì có mâu thuẫn. Thế nếu mà không có mâu thuẫn thì chúng ta không có ly hôn. Thì 7 người làm việc đương nhiên có mâu thuẫn, tuy nhiên thì không ai phải đến mức độ mà cái như vậy cả. Vậy thì có phải cái quá trình mâu thuẫn đấy nó là cái gì đặc biệt với SAC mà anh không sống thiếu được? Thực ra thì nó chỉ là một phần công việc. Nếu chúng ta quay lại cái chủ đề là về sự kiêu căng đi, điều gì khiến em nghĩ là một số người ta đã kiêu căng như vậy mặc dù người ta không có biết gì nhiều đâu? Cái về bản thân thì em chưa nghiên cứu đủ sâu để có thể nói là chắc chắn lý do là như này vậy. Em cũng có một giả thiết, cái có thể do nhiều yếu tố, và nhưng mà đặc biệt ở đây là môi trường và về giáo dục. Giáo dục ở đây đến từ phụ huynh học sinh, từ nhà trường, từ những cái hành động đấy, như là bạn nhỏ hỏi mẹ là mẹ ơi, con được sinh ra từ đâu? Thì mẹ bảo là sinh ra từ mẹ, và câu chuyện nó dừng ở đấy, không đưa thêm thông tin, không nói thêm cái gì nữa. Và nếu mà những cái trường hợp như thế nó lặp lại, đi lặp lại, và người ta chỉ biết một cái nguồn thông tin mà người ta không mở rộng ra, người ta không lấy thêm góc nhìn từ các điểm nhìn khác, thì nó sẽ bị kẹt ở đấy, sẽ bị kẹt trên cái đỉnh của kiêu căng. Thế anh thấy sao? Anh thấy thì cái đỉnh của sự kiêu căng này chúng ta nên đưa cho nó một cái tên gọi, một cái hiệu ứng.
của hai nhà Tâm Lý học, không nhớ đủ tên của họ nhưng mà họ Đan Ninh của Google đó. Cái đỉnh núi đó rõ là đỉnh núi của sự kiêu căng rồi, nhưng mà ông đặt tên cho cái đỉnh núi đó là thiếu hiểu biết. Cứ hiểu biết. Khi mà cái khả năng của họ chưa tới, nhưng cái sự tự tin của họ thì tới quá rồi. Đó là lý do cái họ kiêu căng theo hai ông nhận định như vậy. Vậy thì như anh cũng đã thấy, là có cơ số người ta như vậy đó. Vậy thì tất nhiên như vậy thì chưa tốt cho cả quá trình phát triển bản thân lẫn đội nhóm. Điều gì mà Tiến Vinh nghĩ rằng là những người đấy là kép lại cái quyết định đó. Kép lại trên cái đỉnh núi đó. Xây có thể là lười chứ, có thể là lười, ngại tìm hiểu thêm kiến thức, kiểu như là có bao nhiêu người khi đang nghe, có ngay cái cũng là cái tội đấy, cái lỗi đấy, có bao nhiêu người khi đang nghe là khi mà tìm hiểu vấn đề gì đấy họ chọn cái link wiki đầu tiên, chọn cái mẫu thông tin đầu tiên của Google và đọc, thế là xong. Thì anh có làm thế không? Rất là anh. Nếu mà chúng ta quay câu chuyện là cách nghiên cứu thì viết một cái định nghĩa Wikipedia có thể là một cái gì đó khá là đầu tiên mở đầu. Nhưng nếu mà chúng ta dừng lại ở đó thì thật sự chúng ta sẽ chỉ là những kiến thức Wikipedia và đồng thời mình sẽ kẹp ở trên cái đỉnh thiếu hiểu biết đó, cái đỉnh thiếu hiểu biết. Thì cái lý do là em khá tò mò, và cái việc đấy nó xảy ra rất thường xuyên. Vậy thì trong quá trình làm việc nhóm, làm cái tổ chức sinh viên, câu lạc bộ mà anh đã từng làm trong trường, đặc biệt trong trường và ngoài trường, cái điều đấy nó ảnh hưởng như thế nào đến việc? Điều đó nó ảnh hưởng đến cả có thể bản thân, nó ảnh hưởng đến cả tính chất công việc và chất lượng công việc. Cái chất lượng thì rõ ràng những người mà người ta chỉ dừng lại ở vào Wikipedia hoặc là những mục tin rất sơ khai, chất lượng công việc không thể đảm bảo. Tiếp theo là cái tính chất công việc nó cũng sẽ bị căng thẳng lên hoặc là nhàm chán đi. Căng thẳng lên vì sao? Tại vì khó mà làm việc được với cả một người mà chỉ biết nghĩ đến bản thân, đúng không? Chỉ tiêu căng như vậy, không chịu tìm hiểu, không cầu tiến như vậy. Nó cũng làm chậm tiến độ công việc đi. và cái đấy nó như một kiểu cái mình rất là khó, nó như cái lúc mình khó để thoát ra khỏi cái đấy, và cái đấy nó như một căn bệnh nó nói quá nhỉ, có thể không nói quá, có thể hơi quá. Kiểu như khi mà mình đã đứng ở trên cái đỉnh của sự kiến thức đó, mình sẽ dùng cái định nghĩa sai, sẽ tiếp thu những cái kiến thức chưa đầy đủ, chưa hoàn chỉnh, và mình dùng nó để đi truyền lại thông tin đấy, và nó kiểu như con virus của nó cứ từ người này xong đó lại đột biến sang người khác, và cái sai cả cái sai. Và người ta có câu là làm sao thất bại. Mỗi một lần mà mình đi sao chép thông tin như vậy thì mình sẽ khi làm thiếu đi một cái gì đó, và một khi mà mình đã đưa được cái thông tin thiếu sai lệch như vậy đưa cho người khác thì sẽ tiếp tục khắc sâu thêm cái sự thiếu đó, và dần dần chúng ta sẽ tạo ra nhóm những người mà cùng thiếu hiểu biết như nhau hoặc là cùng mức độ như nhau, hay nói cách khác cùng một cái trình độ như nhau, Một cái trình độ. Vậy thì như vậy thì chúng ta sẽ quay sang một cái câu chuyện là như thế nào là phương thức tiếp cận một cái kiến thức, một cái thông tin sao cho nó hiệu quả. Thì theo Mỹ và cũng như là cái cách mà Mỹ làm thì hay tiếp cận thông tin hay là kiến thức như thế nào? Trước tiên nó luôn bắt đầu từ cái định nghĩa. Gần đây có cái trào lưu, còn gần đây cái feminism movement trên mạng thì nó khá là bắt đầu dậy sóng, và khi mà tìm hiểu về một vấn đề khá gây nhiều tranh cãi như thế thì bắt đầu từ định nghĩa, và tiếp theo thì mình phải hiểu là cái định nghĩa này nó được hiểu trong hoàn cảnh nào, trong context nào, rồi mình tìm hiểu lịch sử của nó đã có nghiên cứu đi trước chưa, những nghiên cứu đấy nó đưa ra cái gì mà thiếu sót ở đâu,
cần bổ sung cái gì, rồi mình đến các giai đoạn trong lịch sử là có giai đoạn 1, 2, 3, 4. Giai đoạn này nó có ý nghĩa như thế nào, và hiện giờ mình ở từng demographic khác nhau nó được hiểu như thế nào, ở từng vùng địa lý khác nhau nó được hiểu như thế nào. Đấy là một chủ đề về khoa học xã hội. Đó là cách tiếp cận chung. Thì theo mình thì là cái cách tiếp cận như vậy là một cách tiếp cận khá là khoa học và có thể áp dụng đến nhiều trường hợp. Thì với cái áp dụng như vậy thì giống như là chúng ta quay sang một chủ đề gần gũi với cả sinh viên BUV hơn. Học Cái boring, chán thật. Nhưng mà các bạn ở trường đã nghe các thầy bảo là học như này như nọ rồi, các bạn lên đây nghe nói về học. nhưng thì rõ ràng là cái việc là học luôn luôn khiến sinh viên hoảng loạn, giống như là cái tiếng hét mà chúng ta vừa ghi nhận của bạn trong video này. Bên kia có sinh viên hoảng loạn. Biết như vậy đó. Thì Mỹ có gợi ý gì cho các bạn trong việc học không? Trong việc làm ở xanh này? Ý là làm ở xanh này. Mình nghĩ là bản thân mình chưa có đủ kiến thức tích lũy để mình chưa có đủ kiến thức tích lũy để cho các bạn một lời khuyên ở trên podcast này, và xin đặc biệt. Nhưng mà có thể khuyên là đối với mình thì có khi have fun, thì môn nào cũng vui học như mình thì một kỳ học môn thôi, môn còn lại đã Tính thôi. môn được quá, nhưng mà môn đấy top lớp là được. Các môn khác thì tốt nhất. Nhưng mình nhận thấy là Bạn nào? Nhưng mình nhận thấy là cứ cố tập trung thật tốt một môn, và những môn còn lại thì cố gắng đừng chậm vào được, đừng hoảng loạn, Giữa được rồi. đừng hoảng loạn như cô bé nào đang có sinh nhật ở kia là được. Mình không thể thắng mọi mặt trận được, đúng không? Rõ ràng là có thể các bạn ấy cao điểm nhất lớp cao môn, nhưng mà các bạn ấy có thể thiếu ở mặt khác, nên là cứ làm một ít soul searching xem là mình cần cái gì. Chắc chắn là có những người sẽ cần điểm cao hết, và có những người sẽ về mặt chất hơn, về mặt đời sống tinh thần, về mối quan hệ các thứ. Have fun. Thì đó là ý kiến của Mỹ về việc là ta nên tiếp cận kiến thức như thế nào, và một số lời khuyên nho nhỏ dành cho các bạn UV để các bạn không hoảng loạn như những gì chúng ta vừa nghe thấy. Thì mình nghĩ cái chủ đề của chúng ta nên dừng lại ở đây thôi, vì là chúng ta đã Thế thôi á? tại vì là nếu mà chúng ta đi sâu quá thì thực sự nó sẽ như một bài giảng. Không, cái chủ đề về học này nó dừng lại đây, mình có thể bán thêm một chủ đề khác nữa. Mình nghĩ với thời lượng của podcast này thì đảm bảo ai cũng có khả năng nghe, Ai cũng nghe được vậy. Tưởng tượng nhé, có khi bây giờ người nghe đang đi tắm hoặc là trên xe buýt trường, bật cái này lên nghe. Đấy, mình đi từ Lê Đại Hành đến trường là 30 phút. Mình nghĩ thời lượng của chương trình nó quay đến đây thôi. Cảm ơn bạn. Chủ đề hôm nay của chúng ta đã đi qua được một số vấn đề hết sức là nhạy cảm và cũng quan trọng, cũng thú vị đối với các bạn sinh viên. Và Thú vị thì cũng có nhiều cách hiểu đấy. có bạn thấy thú vị mà chắc có bạn phát từ 5 phút đầu. Vậy thì ngoài ra thì Nếu mà bạn là giữ được đến đây thì chúc mừng. Vì còn lời cuối gì nói với các bạn không? Rất cảm ơn, bởi vì mình lúc không tự nghe mình nói được 15 phút, các bạn nghe đến đây cũng ghê. Nhưng mà thôi, các bạn đã đến được đến đây thì where you are, trong toilet hay là đang đi làm hay là đang đi tắm, thì chúc các bạn một ngày hoặc một buổi tối nhiều năng lượng. You know what that's for. Cảm ơn các bạn. Nếu mình được nói thì mình xin ra thế nữa. Nếu mà các bạn ấy đã nghe được đến đoạn này thì probably các bạn ấy muốn có thêm số sau. Cảm ơn các
các bạn đã chú ý lắng nghe đến xoay số thứ 2 của mình với bạn Mạc Triều Vĩ ở đây. Hẹn gặp lại các bạn ở số thứ 3. That's it. Yeah, that's it. Yeah, that's it. Mình Stop arguing. mình còn nhiều chủ đề nói chứ, you know. Có 2,5 rồi em không có đến phần 2. Bây giờ nếu tại sao chương trình thực sự đến 19 giờ 40 đấy? Nhưng mà đây là podcast từ từ bạn. Nhưng mà nếu mà em nghe podcast thì em nghe 30 phút thôi. Well, cái podcast của TEDx hay là cái etc. So